Là thực phẩm chay, nhưng các món ăn này đều mang tên gọi của đồ ăn mặn như bò lát, gà ướp sả, tôm, cá thu, sườn non, heo quay, sườn khúc chay, chả bông gà. Hầu hết, chúng đều có tên gọi bắt tai, màu sắc lại rất bắt mắt. Ngoài ra, hình thức chế biến lẫn hương liệu của đồ chay đều rất giống với đồ ăn mặn. Đồ ăn chay dần trở nên được ưa chuộng trong văn hóa ẩm thực của người Việt. Nó được xem là sự cứu cánh cho những người tiêu dùng khi thực phẩm bẩn xuất hiện tràn lan và khó kiểm soát như hiện nay. Gần đây, hàng loạt vụ thực phẩm chay được phù phép ngâm tẩm hóa chất bị phanh phui. Đơn cử như sườn non giả mặn lúc nhúc giòi, đậu hũ sử dụng thạch cao, vân vân. Và khi tình trạng thực phẩm bẩn tràn lan, thật giả lẫn lộn như hiện nay đã khiến người dân đặt câu hỏi: liệu những món ăn chay đang được bày bán ở chợ và cửa hàng có thực sự an toàn? Thường thì ăn mặn đã như vậy rồi, giống như chạy đến khẩu phần ăn chay mình cũng sẽ như vậy, không biết là phải ăn cái gì, dùng cái gì trong bữa cơm gia đình mình luôn. Cũng có lo lắng về cái vấn đề này, tại vì cũng đọc thông tin và xem báo đài thì thấy thực phẩm bẩn bây giờ nó rất là nhiều, tràn lan mọi nơi. Để tìm hiểu đồ ăn chay liệu có an toàn, phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã tìm đến khu chợ Bình Tây, thành phố Hồ Chí Minh. Nơi đây bày bán rất nhiều mặt hàng chay, từ tươi đến khô. Tại đây chúng tôi ghi nhận các loại đậu hũ, chả giò, chả cá chay được bày bán ở đây đều có chung đặc điểm là không nhãn mác, không hạn sử dụng, không nguồn gốc và chỉ được đóng gói, bảo quản sơ sài. Người bán thì vô tư bán, còn người mua dù muốn cũng khó lòng biết được niên hạn sử dụng của sản phẩm và nơi sản xuất. Theo quan sát của chúng tôi, bên cạnh thực phẩm chay tươi thì nguyên liệu khô như nấm, măng, tàu hũ ki đều được đựng trong các bao ni lông trắng to, không một thông tin về sản phẩm. Khi nào có khách hàng ghé mua, các chủ sạp sẽ bày hàng ngay ra đất để cân bán cho khách, mặc cho nắng gió, bụi bẩn. Các thực phẩm chay rất đa dạng về mẫu mã và tên gọi, cũng không khác gì thực phẩm mặn. Tuy vậy, để chế biến được các món ăn chay có hình dáng và mùi vị giống như món mặn là cả một quá trình sơ chế, phù phép của người bán. Thì để mà tạo nên cho cái thịt giả hoặc là cá giả, thịt giả hoặc là tôm giả thì người ta cũng phải sử dụng thêm cái phụ gia. Rồi để cho cái mùi nó giống thì người ta cũng phải thêm cái hương vô, và để cho cái màu nó đẹp hơn thì người ta cũng thêm màu vô. Còn thường nếu mà ở chế biến ở trong các cái quán ăn thì người ta lại phải bỏ, ví dụ như là có thể là hạt the, có thể là những cái phèn chua hay là những thứ mà dân gian mình hay xài để cho nó dai. Món chay giả mặn thường được làm từ tinh bột, ngũ cốc và đạm thực vật. Nhưng để tạo độ dai, bảo quản được lâu và có hình thức và mùi vị giống đồ ăn mặn thì các cơ sở chế biến phải cho thêm chất phụ gia. Đặc biệt là chất tạo màu, tạo mùi, nguồn gốc thường là chất carbon hydro. Đây là chất gây hại đến sức khỏe con người như gây rối loạn về hormone giới tính, thậm chí dẫn đến ung thư. Khi mà mình ăn những thực phẩm như thế đó thì nó không có gây ngộ độc liền ngay tức khắc, tức là nó không gây ngộ độc cấp tính, mình về mình không cảm thấy đau bụng, mình không cảm thấy buồn nôn gì hết, nhưng mà nó lại là những cái thứ nó có thể tích lại trong cơ thể của mình, nhất là những cái màu hoặc là những cái mà làm cho cái thực phẩm nó dai thì nó có thể tích lại trong cơ thể của mình, và đến lúc nào đó thì nó sẽ vượt quá một cái giới hạn thì nó sẽ gây cái bệnh cho mình, thì người ta gọi cái đó là bị ngộ độc mãn tính. Và khi mà bộ ngộ độc mãn tính mà nó phát ra các triệu chứng rồi đó thì mình không có chữa được nữa. Thí dụ như là bị viêm gan, bị xơ gan, rồi bị ung thư hay này kia, hoặc là những cái rối loạn chuyển hóa trong cơ thể của mình thì mình không có, rất khó mà chữa. Ăn chay là để thanh lọc cơ thể, điều đó là hoàn toàn có cơ sở khoa học. Tuy nhiên, việc chọn thực phẩm chay giảm mặn hoàn toàn không đem lại sự thuần khiết tự nhiên, mà ngược lại còn đầu độc cơ thể bởi hóa chất được tẩm ướp và mất vệ sinh an toàn thực phẩm. Vậy, làm thế nào để chọn thực phẩm chay hay đồ chay giảm mặn cho an toàn? Lựa những thương hiệu nào mà đã có tiếng rồi thì mình sử dụng, còn không thì đa phần mình sẽ ăn, nếu mà chay thì ăn rau củ quả và tự nấu ở nhà thì sẽ tốt hơn. Thì mình nấu theo những cái phương thức nấu mà nó bình thường, đừng có thêm nhiều cái gia vị vào quá. Mình xử lý nó nhiều chừng nào á, thì những cái chất dinh dưỡng mà mình cần có trong cái thực phẩm chay nó lại bị mất nhiều chừng đó. Chủ yếu là nó bị mất cái vitamin, nó bị mất chất khoáng, nó bị mất các chất chống oxy hóa mà mình cần ở trong cái thực phẩm ăn chay.
Để tự bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình, người tiêu dùng nên tránh mua những thực phẩm chay đã ngả màu mốc hoặc có màu sắc lòe loẹt khác thường sau khi được chế biến hay bày bán. Chúng ta nên tìm mua thực phẩm chay ở những nơi uy tín, có nguồn gốc và xuất xứ rõ ràng. Điều tốt nhất là nên tự tay chế biến những món ăn chay từ những rau củ tươi và đừng vì quá háo hức lạm dụng những món ăn chay giả mặn có tên gọi hấp dẫn mà rước bệnh vào thân.